quý vị. Quý vị đang theo dõi chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần trên kênh YouTube của Phòng Khám Thạnh Trị với sự đồng hành của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang. Kính thưa quý vị, bố mẹ đôi khi vì quá lo lắng cho con và thực sự rất sốt ruột mỗi khi con bị sốt nên đã có những hướng xử trí chưa phù hợp, dẫn đến những tình trạng đáng tiếc có thể xảy ra. Vì thế, việc nhận thức đúng và xử trí kịp thời khi bé bị sốt là rất quan trọng. Trong chương trình ngày hôm nay với chủ đề Hội chứng co giật do sốt ở trẻ em, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu với bác sĩ Nguyễn Duy Hải. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào bác sĩ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Kính thưa bác sĩ, sốt là một triệu chứng rất phổ biến trong cộng đồng, nhất là ở trẻ em, và phần lớn do nhiễm siêu vi hay còn gọi là cảm cúm thông thường và tự khỏi sau vài ngày. Tuy nhiên, thỉnh thoảng thì chúng ta gặp phải những trường hợp khi bé sốt thường kèm theo co giật toàn thân, làm cho các bà mẹ và người nhà hết sức lo lắng. Vậy bác sĩ có thể trình bày những nét khái quát nhất về triệu chứng này không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, như Ngọc Quyên vừa đề cập đó, thì cái tình trạng đó người ta gọi là cái hội chứng co giật do sốt cao ở trẻ em. Thì người ta đưa ra các cái khái niệm như sau. Co giật do sốt cao là cái hiện tượng thường gặp, nhất là ở cái lứa tuổi từ 6 tháng đến 5 tuổi, Ngọc Quyên. Và nó xảy ra khi mà trẻ sốt cao đột ngột, nó chiếm khoảng 1/30 trẻ bị sốt, tức là cứ 30 trẻ thì có một trẻ bị co giật khi mà trẻ sốt cao. Thì cái bệnh này nó liên quan đến sốt, nhưng mà nó không có các cái bằng chứng của cái vấn đề nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương như là viêm não, viêm màng não, hay là có những cái chấn thương sọ não, hoặc là một cái nguyên nhân khác đã được xác định như là nó có các cái rối loạn chuyển hóa, hay là bé đó có cái tiền sử động kinh trước đó. Thì cái co giật này đó nó thường xảy ra rất là sớm, và có khi là cha mẹ của bé đó không biết là con mình có sốt hay không thì nó đã lên cơn co giật rồi, Ngọc Quyên. Cơn co giật này hầu hết là nó co giật toàn thể, và nó cả hai bên đối xứng với nhau, nó đều co giật hết chứ không có co giật cục bộ. Và dựa theo cái mức độ trầm trọng của bệnh đó, thì người ta chia ra làm 3 cái dạng lâm sàng cơ bản. Thứ nhất là co giật do sốt đơn thuần, thứ hai là co giật do sốt phức tạp, và thứ ba là cái trạng thái động kinh do sốt. Thì ở trong cái phạm vi này thì chúng ta chỉ bàn tới cái thể lâm sàng thứ nhất, tức là co giật do sốt cao đơn thuần thôi. Co giật do sốt cao đơn thuần đó, thường là nó chiếm khoảng 70 đến 75%, và cái thời gian mà nó co giật đó thì thường là dưới 15 phút, Ngọc Quyên. Và nó không có các cái dấu hiệu của thần kinh cục bộ, và đặc biệt là nó không có cái cơn thứ hai trong một cái lần bệnh như vậy, và thường thì nó tự khỏi, Ngọc Quyên. Và 90% các cái ca co giật đó nó kết thúc mà nó không có để lại một cái di chứng nào cả. Cái thể thứ hai á, thì nó co giật gọi là co giật do sốt phức tạp, thì thường là nó có cái tổn thương thực thể ở não như là viêm não, viêm màng não, hoặc là nó do chấn thương. Thì cái thể này nó chiếm khoảng 20 đến 25%. Cái co giật do sốt phức tạp á, là cái co giật mà nó kèm theo một trong những cái dấu hiệu như là cái thời gian co giật của nó thì trên 15 phút, và nó co giật thường là nó co giật cục bộ, giả sử một tay một chân chẳng hạn, hoặc là một vùng của cơ thể nào đó. Thì mà đặc biệt nữa là nó có trên một cơn trong 24 giờ, khác với lại cái co giật đơn thuần thì nó thường là chỉ có một cơn thôi. Và cái tình trạng thần kinh của bé đó cũng không bình thường, hoặc là có cha mẹ hay anh chị em của bé có cái tiền sử động kinh, Ngọc Quyên. Thì những cái bệnh nhân mà bị co giật á, mà lớn rồi đó, từ 7 tuổi trở lên á, thì nó có khoảng 6% những cái ca đó nó có thể biến thành động kinh. Hoặc là những cái ca mà sốt phức tạp á, thì nó sẽ có cái nguy cơ tiến tới mắc bệnh động kinh khi mà trẻ đã vượt qua cái 7 tuổi rồi mới bị sốt cao co giật á, thì cái nguy cơ mà nó tiến tới bệnh động kinh thì nó chiếm khoảng 7%.
Thường là nó có các cái tổn thương thực thể tại não như là viêm não, viêm màng não hay là chấn thương Ngọc Quyên. Một cái trạng thái thứ ba nữa là cái trạng thái động kinh do sốt. Thì trong cái phạm vi chương trình này thì mình không có bàn tới. Ở đây là thuộc về cái bệnh lý động kinh Ngọc Quyên. Thì ở trong cái phần này thì mình chỉ bàn về cái trường hợp mà co giật do sốt cao đơn thuần thôi. Đó là những cái khái quát về một cái bệnh sốt cao co giật Ngọc Quyên. Dạ. Nguyên nhân nào có gây sốt cao ở trẻ, làm cho trẻ bị co giật? Nó có rất là nhiều các cái nguyên nhân nó gây sốt cao co giật, nhưng mà thường gặp nhất là do nhiễm khuẩn. Thì nó khoảng 90% các cái trường hợp là nó nhiễm virus đường hô hấp, và là nó có cái tiền sử gia đình về sốt cao co giật thì nó chiếm khoảng 10%. Khi mà sốt thì nó sẽ gây nên nhiều cái sự rối loạn ở trong cơ thể của trẻ. Nó gồm có những cái rối loạn như là rối loạn về chuyển hóa, rối loạn về thần kinh, tuần hoàn, rối loạn về tiêu hóa, về tiết niệu. Thì trong đó cái độc tố của vi khuẩn và các cái sản phẩm chuyển hóa trong khi mà nó sốt thì nó tác động lên cái hệ thần kinh trung ương, cho nên nó gây ra cái tình trạng co giật Ngọc Quyên. Dạ. Triệu chứng nào có thể giúp chúng ta biết là trẻ bị co giật do sốt cao ạ? Thì một trẻ mà bị sốt cao thì nó có các cái biểu hiện như sau, thì mình được chẩn đoán là nó bị co giật do sốt cao. Thường thì cái co giật nó bắt đầu bằng các cái triệu chứng là tự nhiên trẻ đột ngột mất tri giác trong một cái khoảng thời gian ngắn thôi. Sau đó thì toàn thân chân tay đều co cứng lại và tay chân bắt đầu run giật. Các cái cơ đều co cứng, hàm của bé cũng co cứng lại, rồi da tím tái lại và có thể là bé ngưng thở trong vài giây. Rồi nó rối loạn đại tiểu tiện, có thể là đại tiểu tiện không tự chủ được hoặc là trẻ bị nôn chớ ra. Rồi thường thì co giật nó sẽ kết thúc sau vài phút thôi. Rồi thì trẻ nó sẽ ngừng run, ngừng co giật, các cái cơ nó mềm ra và màu da cũng như chi giác nó sẽ trở lại bình thường. Và sau co giật Ngọc Quyên, nó có cái đặc điểm của co giật đơn thuần là không bao giờ để lại cái di chứng như là liệt chẳng hạn, hay là chậm phát triển về trí tuệ Ngọc Quyên. Yeah. Thưa bác sĩ, những yếu tố nào làm cho trẻ dễ bị co giật thưa bác sĩ? Những cái yếu tố mà góp phần cho trẻ dễ bị co giật thì nó gồm có các cái yếu tố. Thứ nhất là sốt, như cái tên gọi của nó, co giật do sốt cao thì cái nguy cơ sốt cao là cái nguy cơ đầu tiên và nó chiếm cái tỷ trọng nhiều nhất trong các cái nguyên nhân. Thứ hai là tuổi và thứ ba là cái yếu tố di truyền của gia đình. Thì co giật do sốt nó xảy ra, nó liên quan đến các cái bệnh lý nhiễm trùng. Khi mà cái nhiệt độ nó tăng đột ngột như vậy đó thì nó xảy ra cái tình trạng mà các cái hệ thần kinh nó đáp ứng chưa kịp với lại cái mức tăng nhiệt độ, cho nên là nó gây ra cái tình trạng co giật. Co giật mà nó thường liên quan đến những cái bệnh lý đường hô hấp trên là chủ yếu Ngọc Quyên, như là viêm đường hô hấp trên, viêm tai giữa, hay là nhiễm các cái loại virus. Còn những cái nhiễm trùng như là nhiễm trùng nặng, như là nhiễm trùng huyết, viêm phổi, viêm màng não thì nó hiếm gặp những cái cơn co giật hơn. Những cái bé gái và tuổi càng nhỏ thì dễ co giật hơn so với các cái bé trai cùng lứa tuổi. Rồi hoặc là nó có những cái trường hợp mà nó rối loạn điện giải, rối loạn vitamin B6, cũng là những cái yếu tố nó làm tăng cái nguy cơ co giật. Rồi tuổi nữa Ngọc Quyên, co giật do sốt nó thường xảy ra 3 năm đầu của trẻ em, thì trong đó nó 4% cái ca mà co giật nó thường là ở cái lứa tuổi trước 6 tháng, còn 6% thì thường là sau 3 năm. Còn lại 1/4 đó thì nó hay xảy ra ở trong cái quãng thời gian từ 18 đến 24 tháng, thì đó là cái lứa tuổi mà thường hay bị xảy ra co giật khi mà bị sốt cao. Ngoài ra còn có cái yếu tố di truyền nữa, thì yếu tố di truyền nó đóng một cái vai trò quan trọng trong vấn đề co giật do sốt. Ở những gia đình mà có người có một trẻ nó bị sốt co giật rồi đó, thì cái nguy cơ mà của cái trẻ thứ hai này nó bị co giật thì nó tăng lên gấp 2-3 lần. Hoặc là nếu mà có cha hoặc mẹ của đứa trẻ mà có cái tiền sử co giật do sốt cao thì cái nguy cơ này nó tăng lên từ 10 đến 20%. Cả cha lẫn gái đều có thể bị. Rồi cái tỷ lệ co giật này thì nó cũng có theo từng vùng nữa. Thì theo tác giả mà Dokini thì ông cho hay là ở các cái nước châu Á
thì trẻ em bị sốt co giật thì thường là hay bị nhiều hơn là ở các cái nước Tây Âu, Ngọc Quyên. Đó là những cái yếu tố mà dễ làm cho trẻ bị sốt cao do co giật. Dạ. Thưa bác sĩ, khi trẻ bị co giật do sốt cao xảy ra tại nhà thì cha mẹ của bé nên có những cái hướng xử trí như thế nào ạ? Tôi nghĩ là đây là một cái câu mà rất là quan trọng, mà nếu mà mình không muốn nói là cái chủ đề chính của cái cuộc trao đổi ngày hôm nay, thì khi mà trẻ bị sốt cao đấy thì thường là cha mẹ không có bình tĩnh, rất là hốt hoảng, cho nên là cái vấn đề bình tĩnh là phải đặt lên hàng đầu. Thì khi mà có một trẻ mà bị co giật như vậy đó thì chúng ta nên bình tĩnh đặt trẻ vào cái nơi yên tĩnh thoáng mát, rồi đặt trẻ ở cái tư thế mà đầu nó nghiêng về một bên để đề phòng cái tình trạng mà nó tăng tiết đàm nhớt ra, nó làm cho tắc nghẽn cái đường thở. Mình nới rộng quần áo ra, rồi tã lót mình cũng làm cho trẻ nó được dễ chịu hơn. Rồi ngay lập tức mình phải hạ sốt cho bé bằng paracetamol, và chỉ dùng được ở cái đường đặc hormone thôi. Bởi vì khi mà trẻ nó co giật như vậy đó thì cái phản xạ nuốt nó không còn nữa, cho nên là mình tuyệt đối không được cho trẻ uống bất cứ thứ gì ở cái đường uống cả, kể cả thuốc hạ sốt, bởi vì rất dễ là sặc, Ngọc Quyên. Cũng không nên đưa muỗng nĩa vào để mà mình có nhiều cái quan niệm nói là trẻ mà bị co giật như vậy thì nó hay bị cắn vào lưỡi, nhưng mà thực tế ở bệnh viện chúng tôi làm rất là nhiều năm tiếp xúc với các bệnh nhi, nhưng mà hầu như là trong y văn cũng vậy, chưa có ghi nhận một cái trường hợp nào mà cắn vào lưỡi khi mà trẻ sốt cao co giật, Ngọc Quyên. Rồi cái nữa là mình không có được hạn chế cái cử động của bé. Lấy ví dụ như là mình thấy co giật cái mình nắm, mình ôm chặt lấy bé, rồi có khi là nó co tay co chân vô thì mình lại kéo, dùng cái lực phản kháng mình kéo cái tay chân ra cho bé. Thì như vậy đó, nó có thể là nó làm cho đứt các cái cơ, các cái đầu bán tận của các cơ, Ngọc Quyên. Thậm chí là có khi nó còn đi cái tình trạng là gãy xương nữa, gây ra những cái hệ quả hết sức là nguy hiểm. Cho nên là mình không có được giữ ôm chặt bé lại, cứ thả lỏng bé ra. Và nếu mà cái cơn giật của bé đó, nó kéo dài quá 5 phút hoặc là nó có nhiều cơn liên tiếp nhau thì lúc đó mình bắt buộc phải đưa đi bệnh viện để cấp cứu. Thì sau cái cơn giật thì cha mẹ cũng nên đem con tới bệnh viện để cho các bác sĩ chẩn đoán và điều trị. Thì thường thì trẻ không cần nằm viện, Ngọc Quyên, trừ khi mà nó nhiễm trùng nặng hoặc là nó có những cái bệnh tật khác cần phải được điều trị, chẳng hạn như là bệnh động kinh chẳng hạn, Ngọc Quyên. Dạ. Câu hỏi cuối cùng là muốn hỏi bác sĩ là sốt cao do co giật thì có gây ra nguy hiểm gì cho trẻ không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, sốt cao co giật đơn thuần này đó thì hầu hết là nó lành tính, và nếu mà chỉ có xuất hiện một lần hoặc 2 lần thôi khi mà trẻ sốt cao đó thì thường là không để lại một cái di chứng nào. Cái nguy cơ tái diễn các cái cơn giật đó, nó sẽ càng giảm khi mà trẻ nó lớn lên thì nó sẽ giảm đi, và trẻ nó có thể tự phục hồi hoàn toàn sau cái cơn giật mà chúng ta không cần điều trị gì cả. Cơn sốt cũng không gây ảnh hưởng đến sự phát triển về thể chất và tinh thần của bé. Cái nhận thức của bé sau này cũng không bị ảnh hưởng gì cả. Tuy nhiên mà nếu mà nó lặp đi lặp lại nhiều lần thì nó có nguy cơ là nó để lại cái di chứng động kinh, là không phải là trường hợp hiếm, Ngọc Quyên. Cho nên là nếu mà một trẻ mà bị động kinh, bị co giật khi sốt cao nhiều lần và ở cái lứa tuổi trên 5 tuổi đó, thì mình phải đưa đi khám bác sĩ chuyên khoa để mình loại trừ có phải là cái di chứng của bệnh động kinh hay không, Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin chào và xin cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã lắng nghe. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày chủ đề sốt cao co giật. Hy vọng với những kiến thức mà chúng tôi vừa cung cấp sẽ giúp cho các bậc cha mẹ có con nhỏ biết cách xử lý đúng đắn khi trẻ bị sốt cao co giật tại nhà, tránh được những biến chứng đáng tiếc có thể xảy ra cho các bác yêu của chúng ta. Xin quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi vào lúc 9 giờ sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng, xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.